sẽ làm một cái video hướng dẫn các bạn thay rulo của máy Hàn G615. Đây sau này tôi sẽ giới thiệu chi tiết cho các bạn cần phải tháo cái gì và lắp ra làm sao. Thì với cái máy G615 này, khi mà thay lu thì nó mất một chút thời gian so với những cái máy bình thường. Thì cái đồ mình cần chuẩn bị là cái thứ nhất, đây là lu silicon này, đây là lu mới đấy, tô vít, kìm và bộ lục giác. Thì đây cái lu silicon này nó cũng giống như cái lu thép, thì bản chất ra là tùy thuộc khách hàng muốn sử dụng loại lu nào. Đây hiện tại máy đang dùng là lu thép đây, như các bạn thấy. Thì khi mà các bạn thay lu ấy, thì với những cái máy cũ đã dùng rồi thì ở đây có thể là vòng bi nó bị dơ, thì các bạn phải thay cả vòng bi mới. Thì đây là 4 đầu để lắp vòng bi. Thì với cái dòng lu này thì các bạn kể cả lu thép cũng vậy, sẽ sử dụng vòng bi là 626 và một đầu bên này là dùng vòng bi 698. Nghĩa là một bộ này nó sẽ dùng một vòng bi của 698 và 3 vòng bi của 626. Đấy. Thì ở đây các bạn muốn thay lu ở đây thì với cái lu bên dưới này đấy, thì các bạn phải tháo ở mặt dưới của nó này và mặt trên của nó này, cộng với vẻ mặt bên của xích, thì các bạn có thể thay được cái lu dưới này. Nhưng với cái lu trên này thì các bạn phải tháo gần như phải toàn bộ máy để lấy khung này ra, khung ở đây đấy. Nếu như trường hợp thay cả cặp lu thì các bạn cứ tháo tung hết ra, xong là bắt đầu các bạn tháo, ví dụ như chẳng hạn nhưng mà cái lu trên mà tháo trước, lu dưới tháo sau đấy, thì cái lu nào tháo trước thì lắp sau, mà lu nào tháo sau thì lắp trước, thì nó sẽ dễ hơn. Chứ không nếu như chẳng hạn như các bạn mà tháo lu trên trước xong các bạn lại lắp lu trên thì đến khi lắp lu dưới nó khó. Nên là tháo lu trên là tháo ra, nhưng mà khi lắp vào thì là lắp lu dưới trước xong rồi lắp lu trên sau. Đấy, thì là tôi sẽ đi chi tiết để tháo ra và thay thế để cho các bạn xem. Đây như các bạn thấy nhé, nếu như trường hợp khi mà các bạn tháo ra mà các bạn không nhớ dây nó nằm ở đâu thì ở đây bên này nó chỉ có một cái dây lưỡi nhiệt thế này. Đấy. Thì các bạn nhìn thấy các bạn có thể là dùng máy ảnh để chụp hình ảnh vào, đến khi mà các bạn lắp lại đỡ bị nhầm. Còn ở bên này cái dây nguồn này thì nó có theo cái jack cắm của nó rồi. Sau khi các bạn tháo hết dây ra thì các bạn có thể tháo bộ điều khiển ra được. Ra nó sẽ như thế này. Đấy. Thì khi các bạn tháo ra như thế này thì đây nó có một cái đế máy, cái đế để bắt bộ điều khiển này, thì các bạn cũng phải tháo ra. Đây là cái tay gạt của nó, các bạn cũng phải tháo cái tay gạt ra. Và đây là bên trên nha, khung bên trên. Đây như các bạn thấy, các bạn phải tháo cả phần xích này ra. Đây. Đấy, tháo cái phần xích này ra thì các bạn mới có thể là tháo được cái bộ phận này để lắp lu. Đây như các bạn nhìn thấy thì mình phải tháo cái phần xích này ra này, tháo cái phần xích này, tháo cái lắp bên trên này của động cơ này, của máy này, để mà tháo lấy cái mình sẽ nhấc được cái đế lắp của bộ điều khiển ra thì mình mới tháo được cái bộ phận lắp lu trên. Thì cái này mình phải tháo hết cả bộ xích này ra, tháo cái lắp bên này, và bên này nó có một con ốc lục giác này, bên này là có 3 con ốc vít đây. Các bạn tháo ra để mà rút nó ra, thì để lấy cái bộ phận khay này để thay lưỡi nhiệt bên trên. Thế còn với cái bên dưới này thì các bạn cứ để nguyên như này, xong rồi bạn tháo lắp ra là được. Đây như các bạn nhìn thấy nhé, khi mà tháo xích ra thì nó có 3 con ốc nằm ở đây, nằm ở vị trí này để bắt cái khay này. Và bên này có một con lục giác có nằm ở vị trí này. Đấy, thì các bạn tháo nó ra để mà lôi cái khay này ra. Cái lục giác này thì nó đang dùng là lục giác 4 nhá, lục giác 4. Vừa cái ốc lục giác này thì cả ở cái đầu này nữa nó là cái con cá để đẩy cái lưỡi nhiệt, để con năn này, các bạn cũng phải tháo nó ra. Sau đó các bạn nhấc cái này ra. Đây, như các bạn thấy. Thì với cái lu trên này thì các bạn tháo, khi mà tháo rời ra như thế này thì ở bên này nó có 2 con ốc này. Đây, các bạn tháo 2 con ốc này ra, và bên này nó cũng có 2 con ốc rồi, các bạn nhấc ra.
Đấy, các bạn nhấc ra thì ở bên này bản chất là nó có hai cái má của cái lu này để lắp vòng bi này. Đây. Thì cái lu trên thì các bạn để cho các bạn để ý đây, cái chiều của nó là như thế này. Đấy, khi mà các bạn cho ra là các bạn để ý cái lu này. Đấy, lắp vào thẳng một cái má này, đưa cái má và vòng bi vào trước xong các bạn đặt vào. Còn với cái lu dưới thì đây như các bạn khi mà tháo lu trên ra thì cái lu dưới nó sẽ nằm như thế này. Thì các bạn có ở đây có 4 con ốc của cái nắp đậy bên trên này. Bên dưới thì tôi đã tháo rồi. Rồi các bạn tháo bên dưới ra. Đây, như các bạn thấy tháo cái nắp dưới sẽ chơi ra bên này, và bên này nó có một cái hộp xích nữa. Đấy, cái lắp xích để các bạn tháo cái lắp xích này ra, để tháo cái xích này rời ra thì các bạn mới tháo được cái lu này. Và bên này nó có một con năn nữa thì các bạn chỉ cần xoáy ốc các bạn rút ra này. Đây là cái má lắp xích bên dưới của lu. Thì các bạn tháo ra thì các bạn ở đây ở trên hai bên cái cá này là nó có hai cá hai bên này. Các bạn lạy hai cá này ra và rút cái xích này ra. Sau đó là các bạn tháo cái này. Thì ở cái này ấy, thì khi các bạn tháo ra là các bạn phải lấy cái tháo cái đầu này trước này. Xong các bạn đục cái đầu này ra, nghĩa là lấy một cái lục giác này. Ví dụ như cái lục giác này. Các bạn kê ở bên đầu này xong là dùng kìm hoặc búa gõ nhẹ để nó đẩy cái đầu này sang. Đẩy cặp đuôi sang. Đấy, bởi vì là bên này nó có cái vòng bi của nó. Đấy, sau khi các bạn lắp xong rồi, nghĩa là với cái lu ở dưới ấy, đây như cái lu ở dưới như các bạn nhìn thấy thì cái chiều dài nó sẽ nằm bên xích này. Đấy, ở bên cái đầu này nó sẽ dùng cái bi là 698, còn bên này nó sẽ dùng bi là 626. Thì khi các bạn đưa vào thì bao giờ cái đầu dài các bạn phải đưa trước. Đưa trước này các bạn lắp vòng bi ở bên ngoài này nhé, chứ bên trong này không lắp được vòng bi. Thì còn cái bên này, cái mạn bên này như các bạn thấy này, những cái mạn bên này đấy, thì các bạn khi mà luồn vào bên này bạn đưa sang bên này trước thì có thể là lắp vòng bi bên này trước. Cái này thì lắp vòng bi bên ngoài hay bên trong cũng được, các bạn có thể đẩy được. Đấy, nhưng cái bên mạn bên này này, cái chiều dài của lu này thì các bạn phải lắp vòng bi bên ngoài này để đưa vào. Đấy. Thì ở cái lu bên này này nó sẽ có một con năn ở đây. Đấy, nó có cái ốc khi mà tháo ra nó như thế này. Thì bên trong con năn này nó sẽ có một cái chốt. Nó sẽ có một cái chốt nhá. Thì khi các bạn tháo ở đầu bên này, tháo xích ra rồi này, tháo hết cả cái bộ phận xích này ra thì các bạn lưu ý là không được dùng tô vít dẹt đâu nhá. Không được dùng tô vít dẹt gậy như thế này. Nếu như các bạn gậy như thế này thì nó sẽ bị vỡ cái này, cái đế của nó. Thì các bạn lưu ý là các bạn có thể là dùng kê cao cái đầu cân lên, dùng cái ống làm sao nó lọt qua được cái trục này, lọt qua cái trục này các bạn kê được đằng này. Đấy. Sau đó các bạn dùng một cái lục giác như thế này, các bạn kê vào đầu đây. Đấy, các bạn đóng, các bạn kê và đóng rất nhẹ nhàng, nhưng mà cái trục này, cái lục giác này các bạn cho to hơn, đừng vừa cái lỗ này nó sẽ bị trượt, các bạn không bắt được ốc. Đấy, khi các bạn đục nó xuyên ra bên kia thì các bạn có thể lấy được cái này ra. Đấy, để ý cả cái cá của nó sẽ rơi mất cá thì các bạn không có thể dùng. Lưu ý cái này. Thế sau khi các bạn đục ra rồi thay lu mới, ví dụ thay lu nhựa hoặc thay lu sắt, thì các bạn là phải đưa cái chiều này vào trước này, đưa cái chiều như các bạn nhìn thấy, đưa vào đây, xong rồi đưa sang bên kia, đưa sang bên cái trục quay vừa lấy. Đấy, sau đó là các bạn cũng lắp trục quay và lắp cá vào, bởi vì ở trong bên này nó có một cái vòng bi nữa, vòng bi để các bạn lắp sát vào trong này. Đây là chính nó phải làm sát ở đây này, bi sát hẳn vào đây. Đây, bên này là vòng bi 698. Sau đó lắp xong bên này thì các bạn mới lắp vòng bi ở đầu bên này, ở bên mạn của xích. Thì vừa nãy tôi có làm một cái video hướng dẫn các bạn thay lu của máy G615. Thì về cái máy G615 này, để mà thay cặp lu của nó thì nó cũng mất một chút thời gian, đấy là phải tháo hết ra. Như các bạn tôi đã thay xong. Thì nếu như các bạn có nhu cầu thay lu, có thể các bạn thay được hoặc không thay được thì có thể liên hệ với tôi theo số điện thoại là 0942 205 005 để tôi sẽ hướng dẫn, hoặc là có thể gửi máy trực tiếp qua công ty Cường Thịnh, văn phòng tại Hà Nội là số 14/250 Nguyễn Xiển, Hạ Đình, Thanh Xuân, Hà Nội, hoặc là tại thành phố Hồ Chí Minh, đó là 46 Bình Nghi Xuân, Bình Trị Đông, Bình Tân,
thành phố Hồ Chí Minh để chúng tôi sẽ thay cho các bạn. Cảm ơn các bạn.